Chiều dần buồn tăng trường anh đến để chờ đằng thơ đi học ra. Thì ra em đang ngồi trên chiếc xe đạp của ai không phải anh như muốn tắt luôn công tắc gật đầu. Vì trông thấy em đang cười đùa cùng ai khác. Cũng chẳng thể trách em chọn ai đó, hay mình đã có cái gì đâu. Người ta duyên nhiều tiền cao to muôn phần hơn anh, ôi rồi ôi chán luôn. Làm sao anh có thể có được người yêu xinh như em đó? Làm sao anh có thể biết cảm giác em lúc này chỉ anh mới thấy